Trong cơ khí, có một loại vật liệu xuất hiện ở khắp mọi nơi. Bạn sẽ thấy nó trong tủ điện, thanh cái dẫn điện, động cơ điện, thiết bị tản nhiệt và cả những chi tiết tiền tròn sản xuất hàng loạt. Vật liệu đó chính là đồng, nhưng đây mới là phần nguy hiểm. Đồng rất mềm, rất dẻo, rất dễ dính dao, rất dễ sinh ba via, và nếu chọn sai mác đồng, bạn có thể gặp một lỗi mà ít ai ngờ tới, giòn hydro ở nhiệt độ cao. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ làm rõ mọi thứ. Đồng là gì? Vì sao đồng lại đặc biệt? Đồng nguyên chất gồm những loại nào? Vì sao C1100 phổ biến nhất? Vì sao C3604 được gọi là vua tiện tự động? Hợp kim đồng có những hệ nào? Ký hiệu vật liệu cần đọc ra sao? Và quan trọng nhất, gia công đồng thế nào để không dính dao, không sinh ba via và không phá dung sai? Trong nhóm kim loại màu, đồng là một trong hai vật liệu được sử dụng nhiều nhất, chỉ đứng sau nhôm. Đồng, ký hiệu là Cu, là kim loại không chứa sắt và được sử dụng cực kỳ rộng rãi trong công nghiệp. Về mặt lịch sử, đồng còn xuất hiện sớm hơn cả sắt. Cho đến ngày nay, đồng vẫn hiện diện trong tiền xu, huy chương và đặc biệt là các chi tiết trong cơ khí, điện và truyền nhiệt. Nếu bạn làm thiết kế máy, bạn sẽ thấy đồng xuất hiện chủ yếu ở hai nhóm, một là nhóm truyền điện, dẫn dòng, hai là nhóm truyền nhiệt, tản nhiệt. Còn nếu bạn làm gia công, bạn sẽ gặp đồng ở nhóm thứ ba, các chi tiết tiền tròn sản xuất hàng loạt, đặc biệt là đồng thau. Đồng có hai đặc tính nổi bật nhất. Thứ nhất, khả năng dẫn điện rất cao. Thứ hai, khả năng dẫn nhiệt rất cao. Ngoài ra, đồng là kim loại tương đối mềm, độ dẻo cao, dễ cán, dễ kéo sợi và dễ gia công tạo hình. Một ưu điểm quan trọng nữa, đồng dễ tái chế và không bị giòn ở nhiệt độ thấp. Đồng có màu đỏ ánh kim rất đặc trưng, nên ngoài cơ khí, còn dùng trong kiến trúc và trang trí. Trên bề mặt, đồng tạo một lớp oxit bảo vệ, giúp tăng khả năng chống ăn mòn. Và đồng còn có tính kháng khuẩn tự nhiên, nên hay dùng ở nơi chạm tay người hoặc liên quan đến nước. Nhưng đồng có một nhược điểm lớn, tỷ trọng cao, nặng hơn sắt và nhôm. Nói cách khác, đồng là vật liệu siêu năng lực nhưng không miễn phí. Bạn lấy được dẫn điện, dẫn nhiệt, đổi lại là trọng lượng và thách thức gia công. Đồng nguyên chất là loại đồng có hàm lượng đồng từ 99,90% trở lên. Nhưng đồng nguyên chất không chỉ có một loại, nó được chia theo lượng oxy bên trong vật liệu. Thứ nhất, đồng không oxy, oxygen free copper. Loại này gần như không chứa oxy, độ tinh khiết rất cao. Thứ hai, đồng Topic, chứa một lượng oxy rất nhỏ, nhưng được dùng cực phổ biến. Thứ ba, đồng khử oxy. Loại này chứa một lượng nhỏ chất khử oxy phi kim, ví dụ như phosphor. Và ưu điểm lớn của nó là giảm nguy cơ giòn hydro. Trong các hợp kim đồng, đồng nguyên chất là nhóm có dẫn điện và dẫn nhiệt cao nhất. Và đồng nguyên chất cũng là vật liệu không tử tính, không bị nam châm hút. Ưu điểm của đồng nguyên chất là mềm, dễ tạo hình, chịu axit và kiềm ở mức tương đối, và dẫn điện, dẫn nhiệt cực tốt. Nhưng nhược điểm cũng rất rõ, nặng, dễ bị ăn mòn nếu không xử lý bề mặt tùy môi trường, vì quá mềm, gia công cắt gọt cần cực kỳ chú ý. Nhiều lỗi ngoài xưởng, không phải do máy yếu, mà do đồng mềm quá. Cắt gọt sai, phoi kéo dài, ba via, dính dao, và phá dung sai. Nhờ dẫn nhiệt rất cao, đồng nguyên chất được dùng nhiều trong ống truyền nhiệt của điều hòa, tủ lạnh, và thiết bị trao đổi nhiệt. Ngoài ra, đồng còn dùng trong thiết bị đo từ trường, thiết bị quan sát tử tính. Và ứng dụng lớn nhất là ngành điện, điện tử, như dây dẫn, cáp điện, đầu cos, đầu nối, thanh cái, cuộn dây động cơ, cuộn dây máy biến áp, và các đường mạch dẫn điện trên bảng mạch PCB. Bây giờ, là mác đồng bạn sẽ gặp nhiều nhất trong công nghiệp Nhật. C1100, đồng Topic, chữ C là copper, 4 số 1100 là hệ đồng nguyên chất, theo tiêu chuẩn JESH 3100 của Nhật Bản, đồng nguyên chất có độ tinh khiết đồng từ 99,90% trở lên. Điểm quan trọng nhất là trong quá trình sản xuất, người ta cố ý giữ lại khoảng 0,02 đến 0,05% oxy. Oxy này có tác dụng kéo tạp chất thành oxit, làm đồng sạch hiệu dụng hơn và đạt dẫn điện cao. So với C1020, đồng không oxy, C1100 tinh khiết thấp hơn một chút, nhưng dẫn điện gần như tương đương và thường có lợi thế về kinh tế và nguồn cung. C1100 rất mềm và có tính dẻo, rát mỏng, kéo sợi cực tốt. Uốn, dập, vứt sâu là sân chơi của nó. Nhưng C1100 không mạnh về chịu lực. Ví dụ, SS400 có độ bền kéo khoảng 400 đến 510 Newton trên mm vuông. C1100 ở trạng thái mềm chỉ khoảng từ 195 Newton trên mm vuông trở lên. Tức là chưa bằng một nửa. Gia công nguội có thể tăng bền, nhưng vẫn khó đạt mức thép. Về độ cứng, C1100 thường khoảng 55 đến 120 SV tùy mức gia công, trong khi SS400 khoảng 120 đến 140 SV. Vì mềm và dính, gia công cắt gọt phải cảnh giác, dễ ăn dao, dễ ba via và dễ phá bề mặt. Điểm đỉnh nhất của C1100 là dẫn điện và dẫn nhiệt thuộc top cao nhất trong kim loại thương mại. Theo chuẩn về vật liệu đồng ủ quốc tế IACS, C1100 đạt 100% IACS, đó là lý do nó xuất hiện khắp ngành điện, điện tử. Tỷ trọng khoảng 8.94 gam trên cm khối, nặng hơn thép. Nhiệt độ nóng chảy khoảng 1083 độ C. Và nó phi tử tính, không bị nam châm hút.
Về ăn mòn, trong không khí tạo lớp oxit nâu, trong môi trường ẩm tạo patina xanh lục, và lớp này trở thành màng bảo vệ. Ưu điểm lớn nhất của C1100 là khả năng dẫn điện và dẫn nhiệt cực kỳ cao. Hiệu suất dẫn điện của C1100 chỉ đứng sau bạc, nhưng nếu xét trên phương diện chi phí, C1100 là vật liệu tối ưu để giảm tổn thất điện năng. C1100 cũng rất tốt cho gia công biến dạng dẻo, uốn với bán kính nhỏ ít bị nứt và tạo hình phức tạp rất hiệu quả. Vì C1100 là mác đồng được sử dụng phổ biến nhất, nên nguồn cung luôn ổn định, các sản phẩm dạng tấm, thanh, dây đều dễ dàng mua được trên thị trường. Ngoại quan đẹp, và khi sử dụng ngoài trời, bề mặt bền nhờ lớp patina tự nhiên. Nhưng đây là điểm bắt buộc phải nhớ, C1100 có một nhược điểm rất nguy hiểm, đó là hiện tượng giòn hydro ở nhiệt độ cao. Do trong vật liệu có chứa một lượng oxy rất nhỏ, khi làm việc ở vùng nhiệt độ cao trong thời gian dài, oxy có thể phản ứng với hydro, tạo ra hơi nước áp suất cao bên trong kim loại, gây ra các vi nứt, làm suy giảm mạnh độ bền và độ dai của vật liệu. Vì lý do này, cần đặc biệt lưu ý, C1100 không được khuyến nghị cho các công đoạn, hàn brazing nhiệt độ cao, rèn nóng và mọi quá trình nhiệt cao duy trì lâu. Nếu bắt buộc phải hàn, nên chuyển sang sử dụng C1220 là đồng khử oxy bằng phosphor hoặc C1020 là đồng không oxy. Hàn thiếc ở khoảng 300 độ C vẫn có thể thực hiện được, nhưng do đồng tản nhiệt rất mạnh, cần dùng mỏ hàn đủ công suất và ra nhiệt dứt khoát, nhanh gọn. C1100 xuất hiện nhiều nhất trong lĩnh vực điện, điện tử, như dây điện, cáp, đầu nối, đầu cực, thanh cái, các đường mạch dẫn điện trên PCB, cuộn dây động cơ và cuộn dây máy biến áp. Trong ngành xây dựng, đồng được sử dụng làm máy lợp, tấm ốp, máng xối. Chi tiết trang trí, tay nắm, tay vịn. Trong lĩnh vực ô tô và xe điện, đồng được dùng làm dây điện, thanh cái cho dòng điện lớn, cuộn dây động cơ, rơ le, cầu chì. Và lý do thì luôn giống nhau, khả năng dẫn điện rất cao và tản nhiệt cực kỳ hiệu quả. Bây giờ tới vật liệu mà xưởng tiện nghe tên là thích. C3604, đồng thau dễ cắt. C3604 là hợp kim đồng với kẽm và thêm chì để cải thiện khả năng cắt gọt. Theo tiêu chuẩn Nhật Bản JISH 3250, thành phần điển hình bao gồm đồng từ 57 đến 61%, chì từ 1,8 đến 3,7%, sắt không quá 0,50%, kẽm là phần còn lại và sắt cộng với thiếc không quá 1%. C3604 thường lưu thông ở dạng thanh, tròn hoặc lục giác. Vì sinh ra để chạy máy tiện tự động và sản xuất hàng loạt. Về cơ tính, C3604 mạnh hơn đồng nguyên chất. Với vật liệu kéo nguội C3604, BD, độ bền kéo từ 335 Newton trên mm vuông trở lên, độ cứng từ HV80 trở lên. So với S45C thì vẫn kém, nhưng cho chi tiết máy thông dụng là đủ dùng. Mật độ khoảng 8.5 gram trên cm khối, vẫn nặng, nhưng dẫn điện và dẫn nhiệt cao hơn thép, nên vẫn dùng cho chi tiết có truyền điện. Điểm mạnh nhất là tính cắt gọt nhờ chì. Khi gia công, foil dễ bẻ gãy, phát nhiệt giảm, mòn dao giảm, dao bền. Ba vi ít, bề mặt đẹp, chạy tốc độ cao và lượng chạy dao lớn. Đó là lý do C3604 trở thành vật liệu quốc dân của tiện tự động. Nhưng đừng hiểu sai, C3604 không phải không có lỗi. Khi khoan lỗ sâu, có thể sinh sứt mẻ, vì phần chì có thể mềm cục bộ. Nên khoan tốc độ cao, phải chú ý, dầu cắt, thoát foil và điều chỉnh chế độ. Trong không khí thường, C3604 chống ăn mòn khá tốt. Nhưng ở môi trường, nước muối, axit hoặc có ammoniac, có nguy cơ ăn mòn khử kẽm và nứt ăn mòn ứng suất. Đây là lỗi nhiều người không kiểm soát, vì họ chỉ nhìn thấy đồng thau không gì đỏ như thép. Nhưng ăn mòn của đồng thau là câu chuyện khác, và vấn đề lớn nhất là chì. C3604 chứa đến 3,7% chì, nên bắt buộc phải nhìn quy định môi trường. Hiện tại, trong thực tế vẫn có ngoại lệ cho chì trong hợp kim đồng tới 4% theo khối lượng, nên nhiều nơi vẫn dùng được. Nhưng nếu tương lai quy định siết chặt, bạn phải có phương án vật liệu không chì. Các ứng dụng điển hình của C3604 trong ngành ô tô cơ khí. Sử dụng làm bạc lót, cảm biến, đầu nối, đầu cực, ống thủy lực, bánh răng, trục vít, cam. Trong ngành điện điện tử, sử dụng làm đầu cực, đầu nối, tiếp điểm, đế chân pin. Chi tiết công tắc, ốc vít, vòng đệm, bạc lót. Trong ngành thiết bị chính xác, sử dụng làm bánh răng đồng hồ cơ, chi tiết máy ảnh, van nhạc cụ. Trong ngành ống và xây dựng, sử dụng làm van, khớp nối, đầu phun, đai ốc, phụ kiện nước, phụ kiện ga, tay nắm cửa, đinh tán, chốt. Và lý do luôn xoay quanh 3 chữ, dễ gia công, đủ độ bền, bề mặt đẹp. C3604 rất phù hợp cho tiện và phay, vì lực cắt tác dụng lên dao nhỏ, dao mòn ít. Tuy nhiên, khi gia công ở tốc độ cao, nếu không sử dụng dầu cắt, vật liệu có thể bị biến màu do nhiệt. Nếu cần mạ hoặc sơn sau gia công, bắt buộc phải làm sạch dầu và bột chì, để tránh hiện tượng bám dính kém. Về ép đùn và kéo nguội, chúng ta thường gặp C3604BE là dạng ép đùn. C3604BD là dạng kéo nguội, giúp tăng độ bền và độ chính xác. C3604 ít được dùng ở dạng tấm, nếu cần tấm hoặc giải, thường sẽ chuyển sang C2720 hoặc C2801.
Về rèn, C3604 có thể rèn nóng ở mức độ nhất định, nhưng nếu rèn hàng loạt, thường sẽ chọn C3771 vì tối ưu hơn cho công nghệ rèn. C3604 không phải vật liệu để nhiệt luyện tăng bền như thép, nếu độ bền không đủ, giải pháp đúng là chọn vật liệu khác, chứ không phải cố xử lý nhiệt. Xu hướng vật liệu không chỉ đang tăng lên, ví dụ như C6801, đồng sinh thái EcoBrass. Nhưng cần hiểu đúng, không chỉ không có nghĩa là tự động tốt hơn, nó có thể ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng gia công, tuổi thọ dao, điều kiện cắt. Vì vậy, khi chuyển sang vật liệu mới, bắt buộc phải thiết lập lại điều kiện công nghệ và đánh giá lại toàn bộ, dung sai, chất lượng bề mặt, năng suất gia công. Bây giờ, chúng ta tổng hợp toàn bộ các hệ hợp kim đồng. Đồng có khả năng hòa tan nguyên tố hợp kim rất tốt, vì vậy hệ hợp kim đồng trong cơ khí là cực kỳ đa dạng. Dựa theo nguyên tố hợp kim chính, các vật liệu đồng thường được chia thành những nhóm sau. Thứ nhất, đồng thau, là hợp kim giữa đồng và kẽm, dễ cắt gọt hơn đồng nguyên chất và có màu vàng đặc trưng. Thứ hai, bạc đồng, là hợp kim giữa đồng và niken, hàm lượng niken thường từ 10 đến 30%, chống ăn mòn rất tốt, niken càng cao thì bề mặt càng sáng, gần giống bạc. Thứ ba, đồng thiếc, là hợp kim giữa đồng và thiếc, cứng hơn đồng nguyên chất và dễ hình thành lớp rỉ xanh khi để ngoài không khí. Thứ tư, hợp kim đồng hàm lượng cao, là nhóm có hàm lượng đồng trên 96%, vẫn giữ được khả năng dẫn điện, dẫn nhiệt rất cao, đồng thời tăng thêm độ bền và khả năng chịu nhiệt. Ngoài ra, còn có các hợp kim đặc biệt, ví dụ như đồng beryllium, vừa dẫn điện tốt, vừa có tính đàn hồi cao, tương tự lò xo. Trong tiêu chuẩn vật liệu, ký hiệu đồng thường bắt đầu bằng chữ C, theo sau là 4 chữ số và các ký hiệu phụ đi kèm. Ý nghĩa của dãy số chính như sau: 1000, đồng nguyên chất; 2000, đồng thau hợp kim đồng và kẽm; 3000, đồng thau dễ cắt đồng, kẽm và chì; 4000, hợp kim đồng kẽm thiếc; 5000, hợp kim đồng thiếc phốt pho; 6000, hợp kim đồng nhôm, cường độ cao, chịu mài mòn và môi trường biển tốt; 7000, hợp kim đồng với niken, còn gọi là bạc đồng. Ký hiệu theo hình dạng vật liệu, bao gồm P, dạng tấm; B, dạng thanh; V kép, dạng dây; T, dạng ống; FD, rèn khuôn; FH, rèn tự do. Ký hiệu theo trạng thái vật liệu, F, trạng thái nguyên trạng; O, đá ủ mềm; H, hóa bền nguội; SR, đá khử ứng suất. Chỉ cần đọc đúng ký hiệu, bạn đã tránh được rất nhiều lỗi mua sai vật liệu đồng trong thực tế. Bây giờ là phần thực tế trong gia công. Vì đồng mềm, nên nhiều người nghĩ rằng đồng rất dễ gia công. Nhưng trên thực tế, đồng mềm đôi khi lại khó gia công. Vấn đề thứ nhất, phoi kéo dài và ba via xấu. Do đồng có độ dẻo và độ nhớt cao, khi cắt gọt, phoi có xu hướng kéo dài, khó gãy, và khi dao rời khỏi vật liệu, phoi sẽ kéo theo ba via. Vấn đề thứ hai, dính dao, hiện tượng bám phoi ở lưỡi cắt. Do nhiệt độ nóng chảy của đồng tương đối thấp, kết hợp với ma sát lớn tại mũi dao, phoi có thể nóng chảy cục bộ, bám vào lưỡi cắt, làm xấu bề mặt gia công và phá hỏng độ chính xác kích thước. Vậy nguyên tắc xử lý là gì? Thứ nhất, sử dụng dao thật sắc; thứ hai, chọn góc trước lớn; thứ ba, giảm lực cắt; thứ tư, tăng tốc độ cắt, gia công ở tốc độ cao thường cho bề mặt đẹp hơn. Thứ năm, làm mát và bôi trơn đúng cách. Gia công đồng cần dùng dung dịch làm mát, nhưng nên tránh dung dịch gốc nước, nếu có nguy cơ đổi màu hoặc ăn mòn bề mặt. Khuyến nghị ưu tiên là dung dịch gốc dầu. Và chốt lại vấn đề, nếu bạn cần tiện hàng loạt, C3604 thường dễ thở hơn rất nhiều so với đồng nguyên chất. Còn nếu yêu cầu là dẫn điện và dẫn nhiệt ở mức cao nhất, thì C1100 là lựa chọn kinh tế và hiệu quả nhất. Tôi chốt lại toàn bộ video bằng 5 câu hỏi. 1. Bạn có cần dẫn điện hay không? Nếu có, ưu tiên hệ đồng nguyên chất như C1100. 2. Bạn có cần dẫn nhiệt và tản nhiệt hay không? Nếu có, đồng là lựa chọn rất mạnh. 3. Chi tiết của bạn có chịu tải cơ học lớn hay không? Nếu có chịu tải, không dùng C1100 cho kết cấu chịu lực. 4. Chi tiết có cần gia công cắt gọt hàng loạt hay không? Nếu có, C3604 là ứng viên rất mạnh. 5. Có ràng buộc môi trường ROHS chì hay không? Nếu có, phải cân nhắc vật liệu không chì như C6801 hoặc EcoBrass. Vật liệu tốt không phải là vật liệu đắt nhất, mà là vật liệu đúng tính chất, đúng công nghệ, đúng môi trường và đúng mức rủi ro. Video hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.